này bao gồm 5 sản phẩm khác nhau. MD kem dưỡng ban ngày, MN kem dưỡng ban đêm, MC huyết thanh, MS kem dưỡng mắt và MH kem dưỡng da tay. L'un des actifs phares est le bakuchiol. C'est un actif anti-âge innovant qui est obtenu à partir des graines de bapchi. Ses propriétés anti-âge, elles sont reconnues et c'est une alternative naturelle et innovante au rétinol. Donc, une étude a montré qu'il réduit l'hyperpigmentation et les rides aussi efficacement que le rétinol avec une meilleure tolérance cutanée. Một trong những thành phần hàng đầu là bakuchiol. Đây là một thành phần chống lão hóa, chiết xuất từ hạt cây bacchi. Đặc tính chống lão hóa được ghi nhận công khai và đây là một giải pháp đột phá có nguồn gốc tự nhiên thay thế cho chất retinol. Và các nghiên cứu cho thấy công dụng của chất giúp giảm tình trạng tăng sắc tố và nếp nhăn một cách rất là hiệu quả, tương tự như là retinol, nhưng không gây kích ứng với làn da nhạy cảm như là retinol. Son effet sur la peau est très similaire à celui du rétinol et des études ont montré qu'il permet la réduction des rides, de limiter les rougeurs et que ça convient à tous les types de peau. Và tác dụng của thành phần lên da rất giống retinol. Nghiên cứu đã chứng minh rằng chất này giúp làm giảm nếp nhăn, hạn chế mẩn đỏ và thích hợp với các loại da. Le bakuchiol est l'ingrédient star des cosmétiques haut de gamme pour son action sur la réduction des rides et la réparation des dommages. Le tout sans effet irritant et attention bien sûr aux allergies spécifiques à chacun. Bakuchiol là một thành phần phổ biến trong mỹ phẩm cao cấp nhờ tác dụng chống nhăn và phục hồi hư tổn. Tuyệt đối không gây kích ứng. Tuy nhiên nên lưu ý những cái trường hợp mà mình có thể bị dị ứng cá nhân. Les produits sont construits autour d'un noyau complexe et unique, formulé avec des extraits botaniques spécialement sélectionnés pour stimuler le processus de régénération de la peau. La glycérine est d'origine végétale et elle est utilisée pour son action protectrice pour la peau et ses effets néfastes contre l'extérieur. Donc, c'est une sorte de barrière protectrice pour la peau. Vâng, và các sản phẩm dựa trên công thức độc quyền. Công thức được phát triển từ các chiết xuất thực vật có chọn lọc, có tác dụng kích thích quá trình tái tạo da. Glycerin thực vật và thành phần giúp bảo vệ da khỏi những tác động có hại từ bên ngoài. Nó tạo thành một lớp bảo vệ cho da. L'extrait de figue, donc c'est un fruit, c'est d'origine végétale. Sa fonction, c'est de maintenir l'eau. Donc le ginseng, c'est une racine. C'est utilisé depuis des milliers d'années en phytothérapie en Asie. Et en cosmétique, son action est émolliente, donc c'est-à-dire son rôle est d'adoucir la peau. Vâng, và thành phần tiếp theo là chiết xuất từ sung ngọt, là chiết xuất từ một loại quả, cũng là nguồn gốc thực vật. Công dụng của chiết xuất này giúp giữ độ ẩm cho da. Tiếp đó là chiết xuất từ rễ nhân sâm đã được sử dụng trong y học cổ truyền châu Á suốt hàng nghìn năm. Trong ngành mỹ phẩm, nhân sâm có vai trò làm mềm và mịn da. L'extrait de ginkgo est un arbre qui est connu en Asie et qui vit depuis longtemps et qui est surnommé le fossile vivant. Il existe depuis des millions d'années sur Terre. Et le ginkgo est un allié puissant pour les peaux sensibles et irritées, mais aussi pour lutter contre le signe du vieillissement cutané. Chiết xuất từ cây bạch quả còn được biết đến là hóa thạch sống tại châu Âu và cây này đã có mặt trên trái đất được vài chục năm. Bạch quả là sự trợ giúp đắc lực, có khả năng làm dịu làn da nhạy cảm hoặc dễ bị kích ứng, cũng như chống lại các dấu hiệu của lão hóa da. Nous allons maintenant aborder ensemble les bienfaits de la gamme des produits. Vâng, và bây giờ chúng ta hãy nói về các đặc tính độc đáo của từng sản phẩm khác nhau. Donc, nous allons aborder ensemble maintenant les bienfaits. Donc, la gamme présente de nombreux avantages. Elle contient un complexe d'anti-âge et d'ingrédients actifs innovants à base de plantes, donc l'extrait de bakuchiol et un noyau de 4 complexes d'ingrédients uniques que l'on ne trouve que dans Project V. Vâng, và dòng sản phẩm có nhiều ưu điểm khác nhau là công thức lão hóa cực mạnh và các thành phần hoạt tính có nguồn gốc thực vật như sau. Nguồn gốc thứ nhất là chiết xuất từ cây bakuchiol đi kèm với 4 loại thành phần thảo dược độc đáo mà chỉ có ở trong dòng mỹ phẩm Project V.
Donc, chaque produit a un profil de sécurité et de naturalité très élevé. Plus de 97% des ingrédients sont d'origine naturelle. Chaque produit est créé et fait partie de la beauté en France. Notre laboratoire français a créé des formules innovantes basées sur des actifs anti-âge modernes. Le produit est fabriqué en France dans un établissement qui répond aux normes de qualité et à un niveau international de qualité GMP. Mỗi sản phẩm đều có mức an toàn và tính chất sinh học cao, với hơn 97 thành phần trong công thức là có nguồn gốc tự nhiên. Tất cả các sản phẩm đều được tạo ra và sản xuất tại Pháp. Các công thức sản phẩm cũng dựa trên những cái nền gọi là những cái sản phẩm chống lão hóa hiện đại, và sản phẩm được sản xuất tại Pháp tại cơ sở đạt đủ tiêu chuẩn chất lượng quốc tế, cụ thể là tiêu chuẩn GMP. Nous présentons un système innovant de préservation de la fraîcheur du produit, donc le flacon Airless. Ce produit est conditionné dans un sac de protection sous vide. Ainsi, les actifs sont protégés des risques de l'oxydation, la contamination externe par exemple. Cela permet aussi de doser plus précisément le produit de manière économique et nous allons voir maintenant les différents produits. Vâng, và sản phẩm có phương pháp bảo tồn khá là hiện đại. Lấy đây là cái hộp chân không, và sản phẩm được đóng gói trong túi bọc chân không. Nhờ cách này thì các thành phần của sản phẩm sẽ được bảo vệ kỹ càng và không bị oxy hóa hoặc nhiễm bẩn. Ngoài ra thì cái việc này cho phép định lượng chính xác cái liều lượng sử dụng cần thiết để đảm bảo cái việc tiêu dùng tiết kiệm. Donc ici, on a le produit MD, qui est la crème de jour et qui contient plus de 98,6% des ingrédients d'origine naturelle. La crème contient un complexe de polysaccharides naturels et la formule contient en fait des polysaccharides obtenus par fermentation. C'est un procédé biologique accepté pour les cosmétiques biologiques. Cet actif a un effet anti-âge car il a une action stimulante sur les protéines de la longévité cellulaire et cela permet de garder une peau visiblement jeune. Son action hydratante est une action à long terme et permet d'avoir une peau apaisée. Vâng, và sản phẩm MD chứa đến 98,6% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Kem có chứa phức hợp các polysaccharide tự nhiên, và cái chất này có được lên men bằng cái công nghệ sinh học được áp dụng cho mỹ phẩm hữu cơ. Thành phần này có tác dụng chống lão hóa nhờ tính chất giúp kích thích các protein kéo dài tuổi thọ của tế bào. Điều này giúp giữ cho làn da trẻ và đẹp. Hiệu quả dưỡng ẩm của nó khá là lâu dài và cũng giúp làm dịu da. La synergie de ces polysaccharides avec le bakuchiol permet d'assurer une protection contre les signes de vieillissement tout au long de la journée, contre les agressions extérieures. L'hydratation est une étape essentielle car tout au long de la journée, votre peau est exposée à différents facteurs comme le soleil, la pollution, etc. Sự kết hợp tổng hợp của polysaccharide và bakuchiol có khả năng bảo vệ da khỏi các dấu hiệu lão hóa và những tác động tiêu cực từ môi trường xung quanh. Dưỡng ẩm là một bước quan trọng khi chăm sóc da, bởi vì trong một ngày, da của chúng ta sẽ bị tác động tiêu cực từ nắng và từ ô nhiễm môi trường. Donc, la peau perd progressivement son niveau d'hydratation et d'élasticité. Donc, afin de garder un teint frais et plein de vitalité, nous proposons de protéger votre peau en utilisant un soin qui fait une véritable barrière. Donc, il est important de tester la tolérance du produit sur l'intérieur du poignet et d'attendre quelques minutes avant d'appliquer sur le visage, car le risque d'allergie de sensibilité n'est pas nul. Une irritation cutanée a été réalisée et il a été constaté que le produit n'est pas irritant. Da luôn có thể tạo lớp chống lại
Recording stopped. Dạ vâng, rất xin lỗi mọi người vì bên công ty có gặp vấn đề kỹ thuật và bây giờ chúng tôi sẽ tái tạo lại khi. Vâng, và càng về lâu dài thì làn da sẽ mất đi độ ẩm và độ đàn hồi, và để giữ được cho làn da luôn tươi trẻ và tràn đầy sức sống, chúng tôi khuyên bạn bảo vệ da bằng các dòng sản phẩm mà có thể tạo ra lớp màng chống lại tác động khi sử dụng. MN contient 98,9% d'ingrédients d'origine naturelle. La crème contient un actif anti-âge testé cliniquement et qui est dérivé de l'algue Alaria. Elle réduit en fait 79% de la production de progérine, qui est responsable du vieillissement accéléré des peaux matures. Et ce principe actif a un mode d'action unique qui permet, après seulement 4 semaines, une augmentation significative de l'élasticité et la fermeté de la peau. Et cette algue vous permet de vous armer contre le vieillissement des tissus. Vâng, và sản phẩm tiếp theo mang tên là MN, và sản phẩm này có chứa 98,9% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Đây là một loại kem có chứa chất chống lão hóa đã được thử nghiệm lâm sàng, có nguồn gốc từ táo Alaria, có tác dụng giảm 79% lượng progerin được sản xuất trong da, và progerin chính là tác nhân thúc đẩy sự lão hóa với làn da trong độ tuổi trưởng thành. Hoạt chất này có hoạt tính giúp cải thiện độ đàn hồi và độ săn chắc của da chỉ trong 4 tuần. Các cái loại thảo dược này chính là giải pháp giúp làm chậm quá trình lão hóa các mô. Combiné aux autres ingrédients actifs de la formule, vous obtenez une crème qui va hydrater votre peau et qui est très important, surtout la nuit quand elle se régénère. La crème de nuit s'applique sur une peau propre, sans maquillage. Une petite noisette suffit pour une application uniforme sur le visage. Vous pouvez également l'appliquer sur le cou et masser doucement en effectuant des mouvements circulaires. Vous pouvez aussi terminer par des légers tapotements du bout des doigts pour détendre les muscles. Et le produit a été testé dermatologiquement, bien sûr, et n'est pas irritant. Cùng với các thành phần hoạt tính khác thì đây là một loại kem dưỡng ẩm hiệu quả cho các loại da. Đây chính là công dụng thiết yếu, nhất là vào ban đêm khi làn da của chúng ta bắt đầu quá trình phục hồi. Để mà nói về cách sử dụng kem thì chúng ta nên thoa kem vào ban đêm lên làn da sạch sau mỗi lần tẩy trang, và chỉ cần thoa một lượng nhỏ đều lên da mặt hoặc lên vùng da cổ. Tiếp theo là massage nhẹ theo vòng tròn và kết thúc quá trình bằng cách gõ nhẹ để thư giãn các cơ mặt. Sản phẩm này đã được kiểm nghiệm da liễu và tuyệt đối không gây kích ứng. MS contient 98,9% des ingrédients d'origine naturelle. Les principes actifs utilisés dans cette formule, en plus du noyau commun, sont des algues détoxifiantes et nutritives.
Le produit permet de rééquilibrer le microbiote cutané, c'est-à-dire l'ensemble des micro-organismes présents à la surface de la peau et qui contribuent à garantir l'équilibre naturel, donc limiter la croissance de pathogènes. En effet, un mode de vie stressant peut entraîner une acidification du pH de la peau, des rougeurs ou un teint moins uniforme, par exemple. Sản phẩm tiếp theo của chúng ta mang tên là MS và sản phẩm này chứa đến 98,9% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Các thành phần hoạt tính được sử dụng trong công thức này, ngoài những cái thành phần chủ cốt thì sẽ bao gồm một loại tảo với đặc tính thải độc và dưỡng da. Sản phẩm này giúp cân bằng hệ vi sinh trên da, tức là tất cả các vi sinh vật ở trên bề mặt da của chúng ta, mà giúp duy trì sự cân bằng tự nhiên của làn da. Chính xác là hạn chế phát triển mầm bệnh này, điều chỉnh khả năng miễn dịch tự nhiên cho da, và điều này khắc phục được hậu quả của lối sống hiện đại mà chúng ta đang phải sống ngày nay. Từ đó thì loại bỏ các cái triệu chứng như là tăng độ pH và axit, hoặc là mẩn đỏ và da không đều màu. L'algue brune, appelée laminaria, est riche en sucre et en polluol, ce qui représente une source d'énergie pour les bonnes bactéries de la flore cutanée. La microalgue verte contenue dans le produit appelé chlorella est une source d'azote pour les bactéries aussi. L'eau de mer contient de nombreux oligo-éléments et la présence d'eau de mer et des algues a un effet synergique sur l'homéostasie de la peau. Bien sûr, il est important de tester le produit dans le poignet avant toute utilisation prolongée à cause de la sensibilité personnelle. Vâng, và ngoài ra thì trong sản phẩm này có những thành phần như sau. Thành phần thứ nhất là táo nâu, còn được gọi là táo bẹ, chứa rất là nhiều loại đường và paleo. Đây là nguồn cung cấp năng lượng cho vi khuẩn có lợi trong hệ vi sinh của da. Tiếp theo là táo xanh, còn được gọi là chlorella, có trong sản phẩm là nguồn gốc cung cấp nitơ cho vi khuẩn trên da. Tiếp theo nữa là nước biển. Nước biển chứa nhiều nguyên tố vi lượng, và kết hợp của nước biển và táo sẽ có tác dụng bổ trợ nhau trong việc cân bằng nội môi của da. Và tất nhiên điều quan trọng là mình trước khi dùng sản phẩm mình cần phải kiểm tra sản phẩm trên cổ tay để mà phòng trường hợp da bị kích ứng hoặc là nhạy cảm với sản phẩm này. MY contient 98,7% des ingrédients d'origine naturelle. Donc, si vous rêvez d'une peau plus ferme et plus tonique, la crème contour des yeux offre ce privilège. C'est un puissant actif tenseur immédiat avec du sucre. Donc, cet actif est une fraction naturelle de polyose naturelle d'avoine issue de l'agriculture biologique, et cette fraction permet d'avoir un effet tenseur immédiat à la surface de la peau. Vâng, và sản phẩm thứ ba ở trong cái dòng này được gọi là MY, chứa đến 98,7% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Và nếu mọi người đang mơ ước về một làn da săn chắc và đàn hồi tốt thì kem dưỡng mắt sẽ mang lại cho bạn điều này. Và kem chứa hoạt chất cực mạnh với hiệu ứng làm căng da tức thì, dựa trên các cái loại đường khác nhau mà kem này cũng có chứa. Chất này, tức là cái kem có chứa palleose yến mạch tự nhiên mà thu được từ canh tác hữu cơ. Chất này cho phép tạo ra hiệu ứng làm căng da tức thì và không hề gây hiệu ứng làm bóng da. Ce produit vous offre la possibilité d'une double utilisation, le traitement des rides installées et un effet masquant immédiat des ridules. Le contour des yeux est une zone vraiment très fragile et qui nécessite des soins spécifiques car la peau est plus fine. La peau est plus fragile à cause des frottements et des agressions extérieures. C'est pourquoi les rides apparaissent plus rapidement qu'ailleurs. Chaque peau est différente des autres et certaines sont plus sensibles que d'autres. Le soin du contour des yeux a été testé cliniquement et la tolérance dermatologique sur la peau pour le contour des yeux est excellente. Tous les participants ont apprécié le produit. Aucun signe d'intolérance clinique n'a été observé et aucune gêne n'a été signalée. Và sản phẩm này có hai mục đích sử dụng. Một là điều trị các nếp nhăn lâu năm, và hai là che đậy các nếp nhăn một cách thì vùng da mắt là một vùng da rất là mỏng,
và vùng này yêu cầu sự chăm sóc đặc biệt vì da ở khu vực này nhạy cảm hơn. Làn da mỏng hơn do có sự ma sát này, tác động từ bên ngoài, và chính vì thế thì các nếp nhăn sẽ xuất hiện ở trên vùng mắt khá là nhanh so với các nếp nhăn ở vùng da khác. Và mỗi làn da thì sẽ có đặc điểm khác nhau, và có một số làn da mà sẽ nhạy cảm hơn những làn da khác. Việc dùng kem này chăm sóc mắt, việc dùng kem để chăm sóc mắt đã được thử nghiệm lâm sàng, và đặc biệt là mức độ thích hợp của loại kem này đối với da quanh mắt rất là cao và được kiểm chứng kỹ càng. Tất cả những người tham gia thử nghiệm sản phẩm này đều rất là thích sản phẩm. Donc, MH contient 98,3% des ingrédients d'origine naturelle et la crème pour les mains contient du beurre de karité biologique qui adoucit et protège la peau. Le beurre de karité est également connu pour ses propriétés apaisantes et restructurantes. Son nom signifie la vie et est incontournable des soins de peau, surtout lorsque celle-ci est exposée à de nombreuses agressions extérieures. L'utilisation de cet ingrédient permet d'avoir une crème riche qui pénètre rapidement et sans effet collant. Sản phẩm tiếp theo của chúng ta là NH, và sản phẩm này có chứa 98% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Và đây là một loại kem dưỡng da tay có chứa bơ hữu cơ chiết xuất từ hạt mỡ, giúp làm mềm và bảo vệ da tay. Bơ hạt mỡ cũng được biết đến nhờ cái đặc tính của nó làm dịu da và phục hồi da. Và chất này nếu mà dịch theo từ nghĩa đen thì nó có nghĩa là sự sống. Đây là sản phẩm chăm sóc da bắt buộc mà mọi người nên có, đặc biệt là khi làn da tay phải chịu nhiều tác động từ bên ngoài. Việc sử dụng thành phần này cho phép có được lớp kem tuy đặc nhưng mà có độ hấp thụ nhanh mà không gây rối nhá. Elle est indiquée pour tous les types de peau et nous vous proposons d'adopter ce rituel de soin pour les mains pour retrouver des mains douces et hydratées. Elle peut être appliquée à tout moment de la journée. N'hésitez pas à tester son utilisation, la tolérance à l'intérieur du poignet. Donc, vous appliquez une petite noisette sur la main et vous la réchauffez, vous massez doucement par des mouvements circulaires. La crème a été testée dermatologiquement et n'est pas irritante. Vâng, và kem này sẽ khá là thích hợp cho các mọi loại da, và chúng tôi khuyên mọi người dùng sản phẩm chăm sóc da tay này để phục hồi sự mềm mại và sự mềm mại cho bàn tay, có thể áp dụng ở mọi nơi mọi lúc. Và trước khi sử dụng lần đầu thì tốt hơn là nên kiểm tra mức thích hợp của cái kem này đối với làn da của mình. Vâng, và khi mà làm cái việc này thì các bạn hãy cho một cái liều lượng nhỏ ra hai lòng bàn tay và thoa nhẹ lên cả hai bàn tay. Sản phẩm này đã được kiểm nghiệm da liễu và cũng không hề có tác dụng gây kích ứng. L'ensemble de la gamme Project V est un produit, une gamme de soins de visage permettant d'hydrater votre peau et d'adopter des bons rituels pour vos cosmétiques. Nous proposons des formules qui misent sur la naturalité des ingrédients, l'innocuité de la formule et bien entendu, il est important de garder à l'esprit que le risque allergique reste un risque présent. Il n'est pas possible d'avoir un produit à risque zéro. Vâng, và tất cả các dòng sản phẩm của Project V là sản phẩm chăm sóc và dưỡng ẩm cho da thích hợp cho những người có yêu cầu làm đẹp. Chúng tôi chế tạo những công thức độc quyền cho sản phẩm từ những thành phần an toàn và có nguồn gốc tự nhiên. Tất nhiên, điều quan trọng cần phải ghi nhớ là ai cũng có khả năng bị dị ứng, và không có sản phẩm nào là tuyệt đối an toàn cho mọi người và không gây dị ứng. Donc, nous vous avons présenté une gamme de cosmétiques innovantes pour une routine complète avec Project V. Và đây là những dòng mỹ phẩm đột phá mà chúng tôi đã mang đến cho bạn ngày hôm nay cùng với Project V. Et pour finir, comme le dit Sophia Loren, la beauté est ce que vous ressentez à l'intérieur. Merci beaucoup. Quam on. Vâng, và như diễn viên Sophia Loren từng nói thì vẻ đẹp bên ngoài là điều mà mình cần cảm nhận được từ chính bên trong mình. Và vâng, và đây là tất cả những dòng sản phẩm mà chúng tôi muốn giới thiệu cho các bạn ngày hôm nay. Vâng, xin cảm ơn các bạn rất nhiều ạ.